Vào ngày Giáng sinh năm 1991, Tổng thống Liên Xô Mikhail Gorbachev đã gây chấn động thế giới với tuyên bố giải thể Liên bang Xô Viết. Sau hơn 40 năm thế giới đứng trên bờ vực của một cuộc chiến tranh hạt nhân giữa Mỹ và Liên Xô. Từng là quốc gia theo thể chế xã hội chủ nghĩa lớn nhất thế giới, một đế chế khổng lồ được định hướng theo ý thức hệ đã bao phủ một nửa thế giới trong 70 năm và là đối trọng của Mỹ trong các vấn đề toàn cầu. Sự kiện này đã khiến Liên Xô tàn rã thành 15 nước cộng hòa độc lập và biến nước Mỹ trở thành siêu cường toàn cầu duy nhất. Mặc dù ở thời kỳ đỉnh cao, Liên Xô có hơn 5 triệu binh sĩ đóng quân trên toàn thế giới và số lượng vũ khí hạt nhân đủ để hủy diệt toàn nhân loại. Tuy nhiên, sự tan rã này lại diễn ra trong hòa bình mà không một phát súng nào được khai hỏa. 30 năm sau sự kiện chấn động thế giới ấy, nhưng dường như sự sụp đổ của Liên Xô giống như chỉ mới ngày hôm qua, và những căng thẳng giữa Nga, quốc gia kế thừa nhà nước Xô Viết và Mỹ vẫn là những tiêu đề được đưa ra bàn luận hàng ngày. Các nhà lãnh đạo của Moscow ngày nay phải đối mặt với một khu vực hậu Xô Viết bất ổn, trong đó tất cả các đồng minh khu vực Đông Âu của Liên Xô và thậm chí 3 trong số 15 nước Cộng hòa thuộc Liên Xô đã gia nhập Liên minh châu Âu và NATO. Các quốc gia Đông Âu còn lại như Ukraine, Belarus, Georgia và Moldova cũng phải chịu tác động mạnh mẽ bởi châu Âu và Mỹ nhằm kiềm chế sức hành động của Nga. Ở sơn phía Nam, Azerbaijan đã tận dụng sự hỗ trợ của Thổ Nhĩ Kỳ để tiến hành một cuộc chiến chống lại Armenia, đồng minh của Nga. Và ở khu vực Trung Á, Trung Quốc cạnh tranh công khai với Nga về các ưu đãi thương mại, khả năng tiếp cận các nguồn tài nguyên và ảnh hưởng chính trị. Từ một tượng đài thống nhất và hùng mạnh một thời đã biến thành một biển tai họa đối với Điện Kremlin. Nhưng với nước Nga ngày nay của Tổng thống Putin được coi là mối đe dọa ngày càng tăng và là một trong hai đối thủ toàn cầu mà Mỹ phải đối mặt. Theo quan điểm của phương Tây, nước Nga của ông Putin đang hồi sinh và Moscow muốn khẳng định lại sức mạnh của mình trên toàn thế giới. Điều này đã khiến cho phương Tây thực hiện những hành động để làm giảm sự ảnh hưởng của Nga bằng cách gieo rắc mối bất hòa giữa các đồng minh NATO ở phía đông với Nga, đặc biệt là trong vấn đề giữa Ukraine và Nga. Truyền thông phương Tây cũng thường xuyên đưa các tin về việc Nga sáp nhập các vùng lãnh thổ, phát tán những thông tin sai lệch, chẳng hạn như sự can thiệp của Moscow vào cuộc bầu cử Mỹ. Ngoài sự kiện Nga sáp nhập Crimea vào năm 2014, thì Cộng hòa Pridnestrovsk tách ra từ Moldova, Nam Ossetia, Abkhazia ly khai khỏi Georgia. Hai tỉnh của Ukraine là Donetsk và Lugansk cũng đòi sáp nhập Nga. Hơn nữa, Nga và Belarus cũng có những động thái về một thỏa thuận hợp nhất với Nga. Việc này khiến phương Tây lo ngại rằng đây là bước đầu tiên để ông Putin khôi phục vinh quang Liên Xô. Vậy nếu Tổng thống Putin có thể khôi phục toàn bộ Liên Xô, thì sức mạnh quân sự cũng như kinh tế sẽ như thế nào? Dĩ nhiên, điều này khó có thể xảy ra, hoặc có xảy ra thì sẽ chỉ có một vài quốc gia hợp nhất lại. Nhưng trong video này, chúng ta sẽ tính tới trường hợp toàn bộ 15 quốc gia hậu Xô Viết sẽ tái hợp. Đầu tiên là diện tích. Liên Xô mới vẫn là quốc gia có diện tích lớn nhất trên thế giới, khoảng 22.307.868 km². Có dân số đứng thứ tư thế giới, cụ thể là 297.889.000 người sau Trung Quốc, Ấn Độ và Mỹ. Về kinh tế, xét theo GDP danh nghĩa thì Liên Xô mới sẽ là nền kinh tế lớn thứ 8 thế giới, sau cả Vương quốc Anh và Pháp với 2.149 tỷ 420 triệu đô la Mỹ và thu nhập bình quân đầu người đạt 7.216 đô la Mỹ. Nếu xét theo sức mua tương đương thì Liên Xô mới có nền kinh tế lớn thứ tư thế giới, đạt 6.152 tỷ 90 triệu đô la Mỹ, sau Trung Quốc, Hoa Kỳ và Ấn Độ. Và thu nhập bình quân đầu người theo sức mua tương đương gấp đôi Việt Nam, đạt 20.652 đô la Mỹ. Về quân sự, để cho dễ hình dung thì 5 phút thôi sẽ so sánh với Mỹ, cường quốc số 1 thế giới về quân sự. Chúng ta sẽ không bàn về chất lượng của từng loại trang thiết bị, bởi những trang thiết bị hiện đại nhất vẫn nằm trong tay của Mỹ và Liên Xô mới, cụ thể là Nga. Trước khi vào chủ đề chính, các bạn hãy dừng lại 3 giây xuống phần bình luận, đoán thử xem quốc gia nào sẽ là cường quốc số 1 thế giới về quân sự nhé! Năm 2021, dự chi cho quốc phòng của Liên Xô đạt 76 tỷ 867 triệu đô la Mỹ, đứng thứ 3 thế giới. Còn Mỹ vẫn là quốc gia chi cho quân sự nhiều nhất, cụ thể là 740 tỷ 500 triệu đô la Mỹ. Còn vị trí thứ 2 thuộc về Trung Quốc với 178 tỷ 200 triệu đô la Mỹ. Liên Xô mới cũng có 6.382.300 quân nhân,
Trong đó có 1.728.500 quân thường trực, số còn lại là quân dự bị và lực lượng bán quân sự. Còn Mỹ có 2.245.500 quân nhân, trong đó có 1.400.000 quân thường trực và 845.500 quân dự bị. Về không quân, Liên Xô mới sẽ sở hữu 1.054 máy bay chiến đấu, 937 máy bay tấn công, 513 vận tải cơ, 2.060 trực thăng và 703 trực thăng tấn công. Còn Mỹ vẫn là quốc gia sở hữu lượng máy bay lớn nhất, với 1.956 máy bay chiến đấu, 761 máy bay tấn công, 945 vận tải cơ, 5.436 trực thăng và 904 trực thăng tấn công. Về lục quân, nếu Mỹ là quốc gia sở hữu số lượng máy bay lớn nhất thì Liên Xô mới lại dẫn đầu về trang thiết bị cho lục quân, bao gồm 19.070 xe tăng, 48.396 xe bọc thép, 8.590 pháo tự hành, 8.453 pháo kéo và 5.794 dàn phóng tên lửa. Còn Mỹ sở hữu 6.100 xe tăng, 40.000 xe bọc thép, 1.500 pháo tự hành, 1.340 pháo kéo và 1.365 dàn phóng tên lửa. Về hải quân, đa số các quốc gia hậu Xô Viết đều nằm trong nội lục, nên lực lượng hải quân của Liên Xô sẽ không thay đổi đáng kể so với nước Nga hiện tại. Liên Xô vẫn chỉ sở hữu một tàu sân bay là chiếc tàu sân bay đô đốc Kuznetsov có thể triển khai chiến đấu cơ của Nga, 28 tàu chiến, trong đó có 15 tàu khu trục và 13 khinh hạm, 85 tàu hộ tống, 68 tàu ngầm và 132 tàu tuần tra. Còn Mỹ thì sở hữu 11 tàu sân bay có thể triển khai chiến đấu cơ và 10 tàu sân bay trực thăng, 92 tàu chiến, toàn bộ là tàu khu trục, 72 tàu hộ tống, 68 tàu ngầm và 13 tàu tuần tra. Về vũ khí hạt nhân, Liên Xô vẫn là quốc gia sở hữu nhiều nhất với 6.375 đầu đạn. Theo sau là Mỹ, sở hữu 5.800 đầu đạn hạt nhân. Về dầu mỏ, thì Liên Xô có trữ lượng dầu mỏ lớn thứ 6 thế giới với 180 tỷ 884 triệu thùng. Còn Mỹ có trữ lượng dầu mỏ đạt 35 tỷ thùng và ở vị trí thứ 11. Với những dữ liệu trên thì theo các bạn, nếu Liên Xô tái hợp thì Liên Xô hay Mỹ sẽ là cường quốc quân sự hàng đầu thế giới? Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh nếu thấy video này hữu ích. Hẹn gặp lại các bạn tại những video tiếp theo.